trở lại kênh Minh Đức TV nha. Đầu video cho mình kính chúc cả nhà nhiều sức khỏe, nhiều may mắn và luôn thành công. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho bà con hàng bãi là cả nhà rất là nhiều loại ha. Ai có nhu cầu mua hàng bãi đầu năm tới đây sẽ chia sẻ cho bà con mua bán các món ha. Đây là khu vực này là để Phan Pin nha cả nhà. Phan Pin là dài vô đây rất là nhiều loại, nhiều món hết từ các nước để mình chia sẻ cho bà con xem ha. Còn bên đây là rất là nhiều nha. Đây là máy bơm, bên đây là máy rửa xe, máy bào, rất là nhiều loại nha để mình chia sẻ cho cả nhà mình xem á. Cả nhà nhớ nha, cho mình một like, một đăng ký kênh và một lượt chia sẻ nha cả nhà. Để mình chia sẻ cho cả nhà xem. Hơi nắng nha cả nhà, thông cảm ha. Rồi cả nhà thấy nè ha, mình quay cận cảnh cho bà con cô bác mình xem ha. Ai có nhu cầu mua tới bãi mình lựa ha, mua càng nhiều càng rẻ ha. Còn bên kia ha là ô tô nè, cát lậu luôn nè. Rất là nhiều thôi. Để chia sẻ cho mọi người xem ha. Ở khu vực bên đây còn bên đây là cả nhà cát lậu luôn. Mấy em này sử dụng pin nha cả nhà. Mấy em này sử dụng pin ha. Đây, sẽ cho bà con xem ha. Rất là nhiều. 12V cũng có nha. Nhẹ nhất cũng có. Còn bên đây nè, máy thổi bụi nè ha. Rồi máy bơm nè. Mấy em nhỏ nhỏ bé bé xinh xinh. Bên đây là cái gì nè bà con? Đây là mấy cái máy rửa xe nè cả nhà. Mấy cái em này thì coi như là điện là 110V nha cả nhà. Cả nhà lưu ý điều đó ha. Chia sẻ cho mọi người xem ha. Đây rất đẹp nha. Cả nhà thấy kênh có ý nghĩa cho mình xin một like nha, một đăng ký và một lượt chia sẻ ha. Quay cho cả nhà xem bãi. Bên đây máy khoan sắt khoan lỗ đó đều có hết ha, lớn có nhỏ có ha. Mấy em này mét mấy cũng có nên cả nhà. Mét tư, mét rưỡi. Còn bên đây ha, máy mài nha. Dài qua bên kia luôn nha cả nhà. Rất là nhiều. Đây máy mài này, lớn có nhỏ có ha. Bà con xem kênh nhớ cho mình xin một like nha, một đăng ký và một lượt chia sẻ ha. Đây là máy cắt này. Anh em xem ha, có nhu cầu mua tới ngay bãi trực tiếp luôn nha cả nhà. Còn bà con ở xa có thể liên hệ với anh Dũng ha. Đây cả nhà thấy nè, rất chi là nhiều. Quá nhiều luôn. Bên đây là máy cắt cầm tay nè cả nhà. Cắt gỗ nè, cắt sắt, cắt gạch. Mấy em này bao sống. Em nào ok cả nhà lấy ha. Bên đây thì máy tỉa hàng rào nè. Đây máy tỉa hàng rào, máy cưa nè, máy cưa cây nè. Sử dụng điện 100 nha cả nhà. Còn bên đây là dây nè. Dây cắt rất là nhiều luôn. Chia sẻ cho cả nhà xem ha.
like nha, một đăng ký và một lượt chia sẻ ha. Cảm ơn cả nhà. Em sử dụng cho máy bắn đỉnh gỗ này cả nhà, máy cưa lớn nè. Đây cái điện nha, đây sử dụng điện nha. Bót. Tiếp tục cả nhà. Wow, cái máy Yamaha hai cặp tay. Bên đây là các loại đồ nghề nha bà con. Bên đây đồ nghề nha, rất nhiều. Để mình quay chia sẻ cho bà con xem ha. Bên này có ô tô nha. Bên này có mấy con ô tô. Hello, các loại ô tô.
con bán khí, bán hết gì, đống luôn, bán gì còn bán, cái gì cũng bán, được giá là bán thôi, có rẻ giá còn mà bán. bao rẻ bao xài. Nói cho vui nha, bà con cứ lại lựa thoải mái ha. Mua món nào cũng được, vui lòng khách đến, vừa lòng khách đi. Bà con hốt khách đóng cũng được nha, thoải mái mà lựa, tha hồ mà lựa luôn. Rất là tuyệt vời luôn. Ai có nhu cầu mua hàng bãi cứ tới ha, 547 quốc lộ 1 thành phố Hồ Chí Minh. Đó, mình chia sẻ cho bà con cái địa chỉ á. Cả nhà mình rất là dễ mua, dễ tìm ha, dễ lựa. Cả nhà thấy kênh có ý nghĩa cho mình xin một like, mình đăng ký kênh, mình cùng chia sẻ. Cảm ơn cả nhà rất nhiều nha. Quá tuyệt vời luôn. Khủng khiếp không cả nhà. Rồi, chào tạm biệt nha, hẹn gặp lại cả nhà video tiếp theo.